Tuần vừa rồi, thí sinh Lê Quang Minh mang mã số 05 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Lương Văn Định đến từ tỉnh Nam Định có số điện thoại 0924 9091 XX đã may mắn nhận được quà tặng từ Maloka là bộ thiết bị bếp Maloka Comfort bao gồm một bếp điện từ 2 ngăn bếp, một máy hút khử mùi, một chậu rửa chén bát 2 ngăn inox cao cấp, một vòi nước đi kèm chậu mạ chrome với tổng trị giá 35 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một máy giặt và một máy sấy quần áo cửa trước với tổng trị giá 31 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloka. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, hai giám khảo đã phải ra một quyết định vô cùng khó khăn. Đó là loại Quỳnh Mai, thí sinh được yêu mến bởi tất cả mọi người ra khỏi top 4. Tuần này, thí sinh chiến thắng sẽ giành được chiếc vé chính thức đầu tiên để bước vào vòng chung kết. Hai thí sinh còn lại sẽ phải tham gia vòng đấu loại trực tiếp trong tuần sau để tranh chiếc vé thứ hai. Thí sinh nào sẽ may mắn được chạm trước một tay vào căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng? Hãy cùng chờ xem! Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Lần này chúng ta thử thách mới, chuyển sang một căn hộ mới. Đây là căn hộ mình chuẩn bị. Nhưng mà trông bà làm quá. Bà làm quá. Các bạn sẽ được lựa chọn một người bạn đồng hành của mình trong 8 bạn thí sinh còn lại của cuộc thi. Các bạn hãy đưa ra một quyết định thật là sáng suốt. Dạ, em chọn anh Quân. Em chọn chị Ngọc Phượng. Chúc mừng em. Em xin được chọn anh Nghĩa. Chào các bạn. Chào buổi sáng. Hoàng Quân, Trung Nghĩa và Ngọc Phượng. Từ nay các bạn sẽ trở thành những người bạn đồng hành, những người hỗ trợ cho ba bạn thí sinh là Nhã Uyên, Hoài Anh và Quang Minh hoàn thành những thử thách sắp tới trong cuộc thi của mình. Hoàng Quân, em cảm giác như thế nào? Em cảm giác được trở về nhà vậy đó, cảm thấy rất là thích thú. Trung Nghĩa, em cũng như anh Quân vậy đó, chung là vui lắm. Ngọc Phượng, Dạ, em đang bị tăng động. tăng động. Thử thách dành cho tuần này đó chính là các bạn sẽ thiết kế một không gian làm việc sáng tạo. Các bạn sẽ có thêm những yêu cầu cụ thể xét về phía chủ đầu tư hay là người chủ của không gian đó. Để hoàn thành thử thách này, các bạn sẽ có 14 tiếng đồng hồ, 80 triệu kinh phí để thực hiện căn phòng. Cũng sẽ hết thôi. Rất hấp dẫn. Và các bạn sẽ có 10 tiếng đồng hồ của đội hỗ trợ thi công. Và thử thách không gian làm việc sáng tạo của tuần này bắt đầu! Ellie. Sao cái này nó không có được nhỏ lắm hả? Cái Lê Quang Minh à. Phòng này to thiệt luôn á. Thế là căn phòng chúng ta phải làm rất là rộng. À, anh còn nhớ ý tưởng là mình dùng sơn Dulux mà Easy Clean á, để sơn tường màu đen xong mình sẽ có thể viết chữ lên á. Quan trọng là còn chủ đầu tư của mình là người như thế nào nữa. Hello. Em chào anh. Em chào anh. Hello anh. Hello anh. Hello. Anh là Lê Nguyễn, anh là fashion photographer. Wow. Em học về thời trang. Chị giới thiệu là chị là Sĩ Thanh. Rồi, anh là Phạm Phúc Thắng, phó tổng giám đốc của công ty cổ phần Tôn Đông Á. Em muốn đặt ở căn phòng này nó không đơn giản là một căn phòng làm việc riêng, mà đó là không, chị thích là một căn phòng nhìn một cái là vừa phòng vừa làm vừa chơi. ngủ không chị? Em muốn là giống như một căn hộ độc thân luôn, và nó thoải mái, nó feeling từ đầu đến cuối luôn. Một căn phòng làm việc của chị mà mệt cái là lăn ra ngủ được luôn. Có những cái yêu cầu căn bản nào anh cần thiết trong một cái phòng làm việc? Tụi anh mong muốn là tụi em trang trí một cái phòng làm việc nó mang cái tính là
sáng tạo, thoải mái. Tuy nhiên không gian nó phải thoáng. Anh thích là cây xanh. Cây xanh. Em cũng rất thích cây xanh trong rồi. phòng làm việc. Tụi em đang có cái ý tưởng trong đầu á, là mình sẽ làm một cái mảng tường ở đây, tụi em sẽ ốp gỗ. Có nghĩa là tụi em sẽ tạo cái mảng này giống như là mặt trước của một ngôi nhà. Cái phòng làm việc của anh cần cảm giác thoải mái. Một không gian vừa thư giãn và vừa khơi gợi cho anh những cái sáng tạo. Mát mẻ, Mát mẻ. sạch sẽ. Khi mà những người bạn bước vào, họ cảm thấy một chữ thích. Cái màu sắc mà anh thích nhất và anh cảm thấy thoải mái nhất khi nhìn vào nó là màu gì ạ? Trắng. Rất là hiểu nhau, em cũng thích màu trắng. Anh thích cây trong cái khu làm việc. Khu vực này là khu vực có một cái giường tự do cho chị. Cây xanh sẽ đưa vào không gian. Chính xác, chị rất là thích làm một nơi mà nhìn cảm thấy nó thiên nhiên một xíu. Cái mảng tường này là mảng tường chính. Thì khu vực làm việc em muốn kích thích chị ngồi ngoài đây. Chị muốn là một cái ghế làm việc của chị giống như là một cái ghế cho nữ hoàng ngồi lót lông rồi lên nha chị. Em nổi tiếng ở trong căn hộ trong mơ là toàn là sim sa hộp lựu, lông lá. Đầu tiên khi mà gặp Sĩ Thanh thì thật sự là rất là vui. Và khi mà nói chuyện còn cực kỳ vui và thích thú. Cái một chi tiết nữa mà chị muốn đưa vào căn phòng của chị, đó là nghề của chị Diễn viên. một cái nghề trái ngược hoàn toàn kiểm soát không lưu, hướng dẫn điều hành bay, có thể trang trí thêm trên phòng của chị hoặc là mấy cái bản đồ. Trời ơi, chị tuyệt vời quá, chị nói ra hết là em khỏe lắm. Bên ngoài ban công này thì em sẽ bố trí cây xanh để cho cảm giác là nó gần gũi với thiên nhiên. Còn bên trong khu vực này thì sẽ là cái khu mà để anh ngồi cùng với bạn bè. Em mới chỉ tiết lộ về bố cục như thế thôi, còn về phần chi tiết như thế nào thì chắc là sẽ để cho anh bất ngờ khi mà anh quay trở lại căn phòng này. Bọn em sẽ cố gắng. Cảm ơn anh ạ. Và chúc Nhật Uyên có những cái sáng tạo và thành công trong cái giải ngày hôm nay. Cảm ơn anh. Rồi, em cảm ơn chị nhiều. Cảm ơn hai em, rồi chị sẽ còn quay lại. Chúc hai em thật là may mắn. Ok, bye bye. Hy vọng chị hãy hài lòng khi mà quay lại. Trong tuần này, ông Nguyễn Công Hải, chuyên gia màu sắc đến từ Dulux Việt Nam, sẽ tiếp tục tham gia tư vấn thí sinh về các phương pháp sử dụng màu sắc. Anh thích thiền, anh định đưa cái gì của thiền vào? Hay là những cái vỏ sò, vỏ ốc. Cái đó mình chuyển qua đồ decor. Decor, đúng rồi mình. Chào anh. Chào Nhã Uyên. Chào anh. Dạ chào anh. Mừng em. Chào em. Dạ. Với chủ đầu tư mà dạng như là anh này là dạng doanh nghiệp, anh là doanh nhân. Thì anh nghĩ đầu tiên là em nên chọn cái tông màu là tông màu trung tính, điểm xuyến vào trong đó những cái điểm nhấn nhá để nó đem lại cái sự sang trọng. Anh chúc Nhã Uyên gặp nhiều may mắn và thành công trong vòng này. Hẹn gặp em ở vòng sau. Cố gắng Nhã Uyên, cố gắng lên. Em cảm ơn anh ạ. Cảm ơn Quân nha. Chào em. Tụi em có chọn được màu xám nó nghiêng xanh tí xíu. Bên cạnh đó thì một cái màu nền quan trọng nhất là bức tường sáng tạo. Cái đầu tiên là em nên sử dụng Dulux Visualizer để em xem cái phòng của em sau khi em đổ tất cả những cái màu đó lên. Đúng rồi, em làm một cái góc tường đó trước. Đó, cái màu nó lên vậy, nhìn nguyên mảng lớn có vẻ nó không ổn lắm. Không ổn lắm đúng không nè? Vậy thì mình phải chia nó ra. Đó. Đây là cái minh họa, nó sẽ cho em cái cách để em cắt cái bức tường của em ra. Cái thứ hai là cái sơn hiệu ứng mà em sử dụng đó. Anh nghĩ đối với cái nghề nghiệp của chị Sĩ Thanh á, thì anh thấy em có thể cân nhắc sử dụng hai cái loại vật liệu. Một cái vật liệu là velvet là ở đây, và một cái vật liệu khác là metallic, nó tùy. Em thấy metallic cũng hay. Metallic dành cho những người làm trong showbiz thì anh thấy metallic là một cái màu cũng khá là phù hợp. Anh Ly Nguyễn thì anh muốn hướng đến một cái sự đơn giản, sạch sẽ và thoáng mát. Nó có nhiều cách để làm cái điều này. Anh nghĩ đầu tiên em có thể cân nhắc một cái không gian đơn giản, là một không gian trắng hết toàn bộ và em sử dụng các cái vật liệu khác để em làm tôn lên. Em có thể sử dụng màu sơn trung tính, sử dụng các đồ vật mà với những cái màu sắc mà nó tương phản, nó tạo lên nhiều năng lượng trên cái nền trung tính mà em có. Thành ra em phải để ý những cái màu sắc của các cái vật dụng. Rồi, anh lại một lần nữa chúc em gặp nhiều may mắn trong vòng thi này. Dạ, nha. em lại hy vọng được gặp anh ở những thử thách sau nữa. Hy vọng nữa. gặp em ở những thử thách sau. Rồi, bây giờ đi mua đồ. Đi mua đồ chỉ là kế toán của em đó. Dạ ông chủ. Bác Tài ơi, chạy đi à. Trời ơi, nhiều đồ cần mua quá à. Tới rồi. Tới
Đây rồi. Dạ. Cái này đẹp nè, tại nó có cái này mà có cái bộ này mà cái này màu trắng. Cái này đẹp. Được. Ok. Rồi, nguyên một bộ này. Ok. Em muốn tìm một cái bình hoa thật là to cũng được. Thôi, cứ lấy một cái đen này, một to một nhỏ. Một cái đèn tường. Rồi. Rồi, chốt. Trời ơi, cái đôi này đẹp quá. Nói là bao nhiêu? 6 triệu. Nhưng mà cái này giảm cho mình 15%. Giảm thêm thì còn khoảng 5 triệu mấy. Lấy bộ này cho em đi. Đầu cây này đang sale hả? Ô, có 190 mấy ngàn. Lấy màu này. xanh ngọc với cái gì á chị? Với lấy một cái màu trắng cái gì? Gỗ về, gỗ bạo la bát ngát luôn. Nhào vô. Bà thích màu đỏ. Trời ơi, cái sofa có 2,9 triệu mà có mỗi cái này mất từ 1,5 triệu, tiếc quá. Cái này mình có thể kết hợp làm 3 được để đồ uống xong ly tách ở trên này. Dưới này có thể để tạp chí. Thôi em lấy cái này. Chị ơi, đổi cho em lấy bộ sofa này đi. 11 triệu cộng với cái này là 18 triệu. Chị ơi, em lấy cái sofa này. Cái ghế này cũng được. Để giám đốc cho em. Thôi ấy đi. Cái này là để bằng khen. Cũng được. Ừ. Tại cái màu nó cũng trang nhẹ, màu trắng. Anh ơi, lấy cho em cái kệ này. Sao vậy? Cái khúc này đây rồi. Chị ơi, cái này là có những cái màu gì đấy? Dạ, nó có màu xám, màu tím và màu nâu phía trong rồi. Xám, tím và nâu. Rồi thì cho em 3 cái này, chị nhồi giúp em luôn. Mua gì? Thấy chưa? Thích nhé. Cái này đen. Lấy cái này đi. Ừ. Rồi, trắng ghi đen đỏ. Rồi. Nhanh lên! Để em đó đi, để đó anh xếp cho. Bình tĩnh, bình tĩnh. Không gian làm việc sáng tạo là một không gian kết hợp giữa chức năng ở, làm việc và sáng tạo trong một căn hộ. 3 thí sinh được cung cấp 3 khách hàng với nghề nghiệp, sở thích, cá tính và thói quen khác nhau. Điều đó sẽ quyết định cách các bạn tiến hành thiết kế của mình. Đầu tiên, xác định đối tượng sử dụng, số lượng người sử dụng và cách thức thực hiện công việc. Từ đó, giải pháp về bàn ghế, trang thiết bị vật dụng được tính toán phù hợp. Thứ hai, bàn làm việc được bố trí ở một vị trí, một hướng chủ động với lại cửa bước vào nhà và có một nguồn ánh sáng vừa phải. Một số người bố trí hướng bàn làm việc phù hợp với phong thủy của họ. Thứ ba, không gian làm việc sáng tạo chính là không gian tạo nguồn cảm hứng, tạo ra được những suy nghĩ tích cực và tư duy sáng tạo để cho người làm việc lúc nào cũng có hứng thú với công việc của họ. Chúng ta có thể bố trí một chiếc giường để ngả lưng, một chiếc ghế sofa để thư giãn, một nơi để xem phim, nghe nhạc, uống trà hoặc chơi game, hoặc là một không gian để tha hồ sáng tạo, vẽ tranh, chụp ảnh. Vậy thì không gian sáng tạo, làm việc sáng tạo chính là vừa làm việc vừa tận hưởng cuộc sống của mình. Vậy các bạn thí sinh có làm được hay không? Chúng ta cùng chờ và theo dõi nhé! Yo, em đang sợ muộn. Tới sơn nốt tường anh ơi. Sơn đống hết tất cả một màu, còn cái mảng này của em màu đen thôi. Trong buổi sáng ngày hôm nay thì Hoàng sẽ cố gắng làm xong hết tất cả những cái mảng chính là tường và sàn. Thì sau đó chỉ việc xếp đồ, những cái đồ đã đi mua vào thì liên quan đến việc làm bố cục thôi. Thì Hoàng nghĩ là chắc chắn là sẽ kịp thời gian trong ngày hôm nay. Đây anh này, chỗ này của em là màu đen nhá, chỗ này là màu ghi nhá. Thì em muốn là có sự liên kết giữa đen với ghi. Thì em cho mấy cái đợt kệ màu đen ra đây ấy. Với cả ở đằng đầu ấy, anh cắt cho em cái nẹp gỗ mỏng ấy để làm cái chỗ đứng lên như thế này, như kiểu chặn để cho cái đồ đạc không rơi ra ngoài ấy. Anh ơi, bắt đầu từ ở cái mép này nè, chạy thẳng xuống là toàn bộ là gỗ hết. Cho em cái khung này lên khoảng này là vừa đủ hai cái cửa thôi, 2 lá sắt thôi. Ngày hôm nay thì công việc rất là nhiều. Hiện tại thì đang làm gỗ, làm cho những cái mảng tường chính, ốp gỗ vào, ốp sàn.
sơn tường. Đây là những cái công việc chính để hoàn thiện cái không gian trước. Sát luôn. Mình muốn đôn cái sàn này lên, muốn tạo một cái không gian mới, chia không gian bằng cách là nâng sàn. Đặt lên đi. Phải làm cái lồng đèn này nữa. Yeah, yeah. Em ghi ra cái câu trên tường đi. Chỉ cần ghi là bạn đang nghĩ gì, chấm hỏi, thế. Đấy, thừa một mảng ở đây. Bố cục không đẹp lắm. Thế thôi, tại vì bên dưới này em sẽ là trình bày. Cái bố cục này nó không có đẹp, hiểu không? Nó sẽ bị cảm giác không chắc. Mình phải xếp thế nào đó cho nó thành cái khối. Tại vì em muốn nó càng đơn giản càng tốt vì đây là khu vực sáng tạo ấy. Nhưng mà đừng viết hoa hết. Viết hoa hết nó nặng lắm. Vì em muốn viết thường hết đúng không? Em sẽ làm theo ý của em. Riêng viết chữ lên tường là Kích tin thước. tưởng anh Nghĩa. Kích thước á hả? 1m2. 1m2 ngắn quá anh ạ. Anh cho gần hết cái mảng tường bên trên này đi. Đấy ạ, khoảng tầm 2m đúng không? Đấy, tầm Ra đấy. giữa chứ. Không ạ, lệch sang bên này đi. Ở phía trên xuống em muốn bao nhiêu? Trên xuống thì cách tường khoảng 30. 20 thôi. Bị sát trần quá đó. Thế thì anh cứ căn đều đi, 20, 25 hoặc là 30 tùy anh. Giúp em nha. Ok. Ở thử thách lần này thì khối lượng công việc rất là kinh khủng. Áp lực về thời gian, áp lực về kinh phí, mọi thứ nó làm cho Uyên cảm thấy rất là căng. Cái Google nước quá. Ấy đi, hồi nó là hết à. Thôi mà mốt Sơn anh đừng có nhúng vào nước cái Google nữa nha. Em cái Google mà không có nhúng nước sơn này nó đều luôn, là chỉ cần sơn một lớp thôi, không cần phải sơn lớp thứ hai. Cái năng lượng của Uyên và cái phải nói là kinh khủng. Hồi nữa mình gắn cái cửa lá sắt là mình gắn ở phía trước cái đèn led nha. Uyên bản thân bây giờ Uyên bước từ về nhà là Uyên gần như là mệt mỏi và gần như bệnh muốn ngã gục luôn. Và khi mà bước vô tới cuộc thi là coi như là Uyên toàn tâm toàn ý, và mình biết Uyên rất là mệt. Họ đứng cầm này có giật chết không trời. Ủa mà khoan, chị phải cầm không tranh rồi em đứng coi bố cục chứ. Chị cầm đi. Vô. Ngọc Phương. Dạ. Làm gì đó? Dạ em đang làm cu ly. Sĩ Thanh có những yêu cầu gì đối với Quang Minh? Không có những yêu cầu gì hết mà toàn là em đề nghị mà chị Thanh cứ tại vì những cái lời em nói ra chị Thanh nói sao mà em với chị giống nhau. Trời ơi. Cái đầu tiên em muốn làm một căn hộ văn phòng. Đó là một căn hộ xuyên suốt luôn cho một người độc thân, là họ thích đem bạn bè về nhà. Họ vừa có thích thư giãn một mình, họ có thể làm việc trên chỗ ngủ. Với điều đó thì và cá tính của chị Thanh nên em chọn phong cách của tuần vừa rồi rất là thích hợp với chị Thanh, đó là chiếc trung. Chiếc trung hả? Bây giờ tôi hỏi nè, cái mép của cái tường hành lang này nó đi thẳng lên, nó đụng đến cái khoảng trần ở trên đây, nó cắt thẳng xuống. Lý do vì sao nó bị cấn ngay chỗ cái bậc thang này ra? Trả lời. Dạ, tại vì em muốn là cái chỗ này nó có vách thang đi lên và tụi em không muốn có bậc thang, tại sao em không lui bậc thang vào bên trong mà để bậc thang nó lấn ra như vậy? Tôi chỉ đặt ra thôi. Ở đây, nếu tôi bước từ bên trong đây tôi bước ra, đây nó nè, sẽ bị đụng. tôi sẽ đụng vào đây chắc chắn luôn nè, đúng chưa? Này, bên cạnh đó, tôi nhìn qua đây tôi lại có một cái suy nghĩ nữa là cửa bước chính ra ngoài ban công là cửa nào? Dạ, tất cả các cửa đều được hết. Nó hơi bất ổn cái chỗ này vì mình theo đuổi cái sàn nâng lên á, và đôi khi mình bước ra mình bước vào cái chỗ này nè, nó bị khó chịu mà nó bị vướng cái chỗ này. Bây giờ nếu bước vô đây tôi có cảm giác là gì? Là tôi bước ra bị vướng víu và nó chật chội và nó gây cảm giác hơi bị ức chế thôi. Vậy nó phải có một cái khoảng thềm. Đúng rồi. Thì em chừa được một cái khoảng lùi, còn nếu nó gấp quá thì mình sẽ thấy khó chịu lắm. Hy vọng hai bạn sẽ phối hợp tốt với nhau và tôi sẽ quay trở lại xem được kết quả các bạn làm như thế nào. Hẹn gặp lại và chúc thành công nha. Dạ cảm ơn. Phải xua lại cái chỗ này rồi. Mình có thể cắt vát xéo bậc thang được không? Cắt vát thôi. Cắt vát thôi. Vát vậy thôi, tới đây thôi. Từ đây nè qua tới đây thôi. Xin chào Hoài Anh. Xin chào Chu Nghĩa. Dạ, chào anh.
Đang làm gì đây? Em đang bắt đèn anh ạ. Bắt đèn hả? Về cái điều gì là những sáng tạo nhất trong căn phòng này? Mảng tường đen này là nơi mà sẽ là cái không gian mà để mọi người có thể viết tất cả những cái gì mà bất chợt mọi người nảy ra. Rồi còn phía bên kia và phía bên ngoài nữa như thế nào? Em chia căn phòng thành 3 khu vực chính Rồi, là đây khu một vực thư giãn. Rồi. Và bên ngoài này là một bàn làm việc dài. Ngoài ra thì phía bên ngoài sẽ là khu vực đón tiếp khách. Có ghế sofa không? Có ạ. Tôi có một cái sự lo lắng như thế này, là những cái căn phòng tôi cảm giác vẫn còn trống trải. Với một cái không gian nó luôn tuồn tuột như thế này mà mới chỉ một bức tường màu đen ở đây thôi. Đối với tôi thì không gian sáng tạo của một nhiếp ảnh gia, tôi muốn thấy nhiều điều hơn nữa. Vậy thì ở trong đây tôi đang thấy mọi thứ nó quá sức nhẹ nhàng nha. Rồi hẹn gặp lại Trung Nghĩa nha. Rồi Hoài Anh cố gắng lên nào. Cảm ơn anh. Cố lên lắm kia. Cái tường này sơn nhiều quá nó giận nó lì luôn. Nó ghét nó giận nó lì luôn, phải mặt sơn luôn. Chào anh. Quê. Chào. Đang làm gì? Đang sơn tường anh. Anh Thắng ảnh muốn một cái căn phòng làm việc đơn thuần là phòng làm việc thôi, anh không có muốn quá nhiều thứ, không có muốn chơi bời gì trong này cả. Ảnh nói là ảnh theo Phật giáo và ảnh cũng thích một cái gì đó tĩnh lặng, và em mới đưa cái chất hoài niệm vào một cái không gian, cái ngôi nhà cũ của Việt Nam xưa, cũng đưa cái tính chất thiền vào, những cái hình ảnh liên quan đến Phật giáo một chút xíu vào nữa. Thực tôi có cái xu hướng khuyến khích các bạn là hướng về cái chất thiền nhiều hơn. Mình không nhất thiết mình phải chuyển tải về yếu tố tôn giáo quá nhiều. Để xem coi thử đang làm gì nữa đây. Ôi da. Khoan, bây giờ tôi hỏi nè, tôi đang quan tâm nè. Cái này nó đang bị lệch so với cái cửa của mình. Bây giờ các bạn phải lựa chọn cho tôi, một là nó sẽ phải nằm chính diện ngay cái lối hành lang bước vào trong kia, hai nó sẽ phải lệch hẳn qua bên kia, ba nó sẽ từ cái mép đó kéo thẳng qua đây, nó lệch hẳn qua bên này. Tự nhiên mình bị mất đi một cái khoảng diện tích của cái căn phòng như thế này, đồng nghĩa với việc là nếu tôi mở được cái cửa ra thì sao? Các bạn phải tìm được một ý tưởng là khi mở cửa ra có thể là một cái khu cất chứa một số đồ đạc gì của ảnh, một cái điều gì đó mà thực sự ảnh phải thích chia sẻ với một người nào thì ảnh mới mở ra để cho người đó xem. Rồi, hy vọng là khi tôi quay trở lại thì những điều các bạn làm sẽ thành công. Rồi, hẹn gặp lại nha. Trời ơi, Uyên. Hả? Cái gì? Nếu mà em làm cái hoài niệm á, cái khung này mà em nhét được cái chiếc xe đạp trong trọng, mở ra một chiếc xe đạp cũ hồi xưa của anh. Ở đâu có xe đạp cho Thì bây giờ thử ngay coi sao. Còn nếu mà cái này em xử lý không được thì bỏ đi. Nó nhiều quá, bỏ nó đi. Làm đi, anh cứ làm việc của anh đi. Em xử lý được. Vô. Cố lên. Em bảo từ từ em trải thảm đã. Đằng nào chẳng phải cho thảm em cứ xuống trải dưới. thảm đi, trời ơi, sao em cứ quan trọng vấn đề đó. Rồi Đây xuống. là anh nặng ra. Nhưng mà là giữa Nghĩa và anh trong công việc á thì lúc nào cũng hay có cái sự đối lập nhau. Làm cứ đang làm dở việc này đã nhảy sang việc kia, đang sơn dở lại cũng nhảy sang bê sofa các Anh thứ. muốn em set up góc này trong khi anh sơn tiếp phần bên Tại đây. vì tất cả nó ở trong đầu em rồi. Thế nên là em làm rất là nhanh. Mua đồ là em đã định vị nó ở chỗ nào rồi. Thôi rồi, cho sofa lên đi. Rồi vô thử anh. Trời ơi, ai làm bẩn của em đây? Trời ơi, như thế này là còn không để được cả bàn luôn ấy. Hoài Anh và anh Nghĩa đã không đo đạc lại cái chiều rộng và chiều dài của cái sofa này một cách cẩn thận. Chính vì thế khi đặt vào không gian đã định trước ban đầu thì nó đã bị dài ra quá là nhiều. Đó, bây giờ anh mới nói em phải bỏ vô để xem như thế nào, bị phát sinh thêm em thấy chưa? Lúc nào anh nói em nào cũng nói là em hình dung rồi, em đoán đầu rồi. Cái này cũng là thiếu sót khi mà mình quá thích một cái đồ vật gì đó mà mình không để ý nhiều đến cái phần thể tích nó chiếm ở trong một căn phòng. Chỗ này ra đây là khoảng 2 mét, nếu mà em quay sofa sang bên đấy. Quay sofa sang bên đấy thì mở cửa ra. Anh ơi thử đi. Em xoay sofa hẳn sang đấy. Nhìn thì nó cũng được, nó không bị gọi là mở cửa ra, nó bị bức bối không gian gì hết, cũng được. Anh thấy cũng ok. Anh còn chưa đi hết chỗ này nữa, bây giờ lại phải đẩy sofa ra để sơn hết. Cái chuyện đó rất là nhanh. Vấn đề là cứ sơn đi rồi, em không bao giờ lo về chuyện phương án sắp đặt các thứ hết. em lúc nào cũng vậy hết á. Tại vì em xoay chuyển rất là nhanh, không có lo gì hết. Ok, bây giờ anh sẽ không nói nữa. Em cứ làm theo ý em đi.
Rồi, xong. Này cái tấm này có vẻ hơi vừa vừa này. Dễ thương của mình. Dễ thương ha. Chị Thanh là một người kiểm soát không lưu. Cái bức tường này thật sự nó đang rất là cần thiết và nó thể hiện được đúng tinh thần mình muốn đem tới cũng như là cái nghề nghiệp mà chị Thanh đang theo đuổi. Xong. Rồi, xong. Uyên đang hoàn thiện cái mảng tường trang trí phía sau chỗ ngồi làm việc của anh Thắng. Uyên đang vẽ thêm những cái hình ảnh lá bồ đề ở trên tường thì nó sẽ góp phần làm điểm nhấn cho cái không gian này. Và cái lá bồ đề Uyên vẽ ẩn ở phía sau giống như là cái cách mà cái lá nó đang đổ bóng lên mảng tường vậy, nó tạo một cái hiệu ứng lạ mắt. Đối với chị Phượng, thật sự đây là một cộng sự đắt giá bởi cá tính cũng như cái sự hăng hái nồng nhiệt của chị trong lúc làm việc. Thì Ngọc Phượng là một người rất là chịu khó và phải nói tuyệt vời luôn. Đi nó cứ cọt kẹt cọt kẹt. Vậy được rồi đó. Mình thử gắn chùm lông lên. Mình nó khoái nhất cái chùm lông đó luôn á. Wow. Thấy không? Thấy tôi chưa? Tôi đã nói rồi. Bữa tuần trước không cho làm. Rồi tuần trước ai không cho làm? Bà Hoàng Anh không cho làm. Gì? Thôi Minh ơi, đừng có làm lông Minh à. Ê. Đó, rồi xong. Trời, nó nghiến vô cái tay đau quá. Rồi ra nè, ngay cái góc này nè, ngay cái góc của chú. Trời. Rồi chút ra chút hùng ra chút hùng. Rồi chút ra chút. Ê, chừng chạy tường nữa nha. Bây giờ con rừng cái tay. Rồi. Cái này nó chân sắt nặng quá vậy. Anh Nghĩa thì có nhận xét Hoài Anh là luôn luôn để ý vào chi tiết. Nhưng mà nếu mà để ý kỹ thì trong cái thời gian mà anh viết cái dòng chữ đó thôi thì một mình Hoài Anh đã phải làm hết tất cả những không gian về đồ đạc cũng như là sắp xếp những cái bố cục ở trong căn phòng. Thì hoàn toàn mình nghĩ là mình đang đi từ những mảng lớn và sau đó bổ vào những cái chi tiết thì mình đang làm đúng những cái trình tự. Cố gắng sao giờ? Rồi, kéo xuống. Ai à? Trời ơi. Có sao không? Anh ơi. Có sao không? Không. Đập vai. Khoan lên lại. Một đống bụng. Trời ơi. Anh đưa cho em cái khoan, em tự khoan anh. Căng cái sợi dây ra lại nha Phượng. Rồi, đưa trên đưa dưới đi. Nhưng mình đừng có kéo cái chị chưa quay nữa. Ở cái khúc này nó hơi. Hoài Anh. Dạ. Đang làm gì đó?
Ít khi người ta sơn chữ ngay vị trí này, bởi vì nó gặp một cái góc chết là cái góc này. Khi mở cửa ra chả bao giờ ai đọc được cái chữ này. Chỗ này thông thường người ta không làm gì cả, xóa ngay cái dòng chữ này và kiếm cái vị trí khác. Bạn đang nghĩ gì? Trời ơi, xấu quá, xấu quá. Chữ xấu quá, các bạn đang gặp vấn đề gì vậy? Tôi đang nghĩ một cái chữ, bạn đang nghĩ gì? Nó nằm bên trong một cái vòng tròn. Và cái dòng chữ nó nằm giống như nó gói gọn trong một điều gì đó, trở thành một bức tranh, một cái hình nằm giữa. Bỏ hết, dở quá. Bây giờ các bạn còn đúng 15 phút để làm những công việc này. Khẩn trương lên. Cái này giống như cái bảng để brainstorming các loại, đúng chưa? Thì hiện tại dán nó đang đều quá. Lẽ ra phải dán tự do lên. Viết cho tôi thêm một số cái gì cảm giác giống như chúng ta đang có ý tưởng, chứ không phải chỉ dừng lại cái việc dán đều như vậy nha. Các bạn cố gắng lên và các bạn còn đúng 15 phút nữa thôi. Khẩn trương. Cô Phương. Dạ. Làm gì đó? Sao anh làm hết hồn? Tôi không thích mảng tường này. Lý do vì sao không thích? Có hai lý do. Một là tôi không muốn nhìn thấy lại hình ảnh, bản đồ, cái gì các loại. Tôi không muốn nhìn thấy lại. Bởi vì cái điều căn bản nhất là chúng ta không bao giờ dẫm lên cái bước chân mình đã từng làm. Cái thứ hai, nếu em đứng từ căn phòng, từ bước ở bên ngoài em nhìn vào, nó đang quá nhiều thứ. Bỏ hết mấy cái này. Tại sao? Bỏ hết mấy cái này đi. Lý do gì tại sao bỏ vô đây? Và nếu là tôi sẽ không chọn cái dây này. Cảm giác bị khó thở. Cẩn thận nha. Các bạn còn 15 phút nữa để làm tất cả những công việc này. Tôi không cần biết. 15 phút nữa thôi. Dạ. Cái tường này giờ làm sao đây? Xóa nó hả? Xóa thì mất cái ý của chị đó. Không có xóa được. Tại vì không còn kịp thời gian nữa bây giờ. Vẽ một dấu chấm hỏi to cũng được anh ạ. Miễn là cái dấu chấm hỏi thật đẹp và sắc nét là được rồi. Vì bố cục của em đang dồn đây. Xong có một dấu chấm hỏi ở đây là cân. Thôi bỏ đi. Phải sơn cái này lại rồi. Quá nhiều việc. Cái này là cái gì vậy? Ít nhất thì nó cũng... Cái này là em hiểu, thay vì mình vẽ nguyên một cái lằn cái vạch lên. Rồi dán thêm vô đi. Dán vô đi. Rồi em... Mỗi người một kiểu. Em hết cãi nổi rồi. Chị, Phương ơi, cho chị em xin hai cái cây này được không? Cái nào? Hai cây chị mới... Lấy đi! Đem qua nó đi! Ủa, khoan! Cái bình nó 1 triệu lận. Em bỏ không xài á. Cái chậu ở ngoài, em còn 2 chậu rơi ở ngoài kìa, ở ngoài hành lang. Lúc đó là thật sự là thời gian còn rất ít. Mọi người cứ náo loạn lên. Mà nó màu đen pha lại cái màu kia. Trắng luôn. Trắng luôn. Sơn lại cái màu luôn nha. Kéo cái nệm trên lên, xịt cái này vô pha luôn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Thử thách không gian làm việc sáng tạo kết thúc. Mình dùng thêm 5 phút để Phượng với Minh coi lại hết tất cả các set. Thôi anh muốn sử dụng 15 phút được tặng. Nhưng mà 5 phút trước. Anh Nghĩa ơi, anh Nghĩa giúp em sơn cả vẽ cái mảng trắng này. Tô đậm luôn. Vâng, tô đậm luôn, tô kín luôn. Xong. Mình đã sử dụng được 5 phút cuối cùng. Rất là may mắn đã làm được trong tích tắc. 5 phút nó thật sự đang có giá cho cái tuần này rất là nhiều. Cho em thêm 5 phút nữa. Anh, làm nhanh lên, em mất 5 phút rồi. Nhanh lên. Hết giờ, em không làm gì nữa, em xong rồi.
cũng đã rất cố gắng để có thể bao quát được một không gian rộng như thế này. Nhưng mình biết là anh Nghĩa cũng đang rất là buồn, tại vì anh để tâm huyết rất là nhiều để viết lên công chữ như thế. Bản tường đó ban đầu anh nói với em rồi, em không nghe anh. Anh Nghĩa đừng buồn nha. Bởi vậy anh mới nói với em là nên làm một cái khối typo, một khối nghệ thuật chữ ngay giữa để cho cái bố cục được cứng, nó không có mức kiểu như trẻ con vậy. Em biết là anh buồn tại vì anh mất rất là nhiều công để viết cái khoảng chữ đấy. Nó không phải là công. Có lẽ là vì đã một quãng thời gian rồi anh trở về với cuộc sống gia đình và không biết được là áp lực của những thí sinh ở lại như Hoài Anh thì luôn phải lắng nghe những cái lời nhận xét của ban giám khảo. Hoài Anh biết là cái điều đấy làm tổn thương anh Nghĩa rất là nhiều. Chính vì thế là mình cũng không thể nào có được cái niềm vui trọn vẹn như là mình mong muốn. Khi mà bị bắt xóa những thứ mà anh giúp em đó thì anh cảm giác là phải chăng mình vô tình mình đang hại, anh đang hại em không? Không, em hoàn toàn không nghĩ là cái cảm giác của anh như vậy. Bước qua rất là nhiều thử thách rồi. Lần thứ 2 em mới có thể được tự làm một căn phòng theo ý em như thế này. Và em cũng cảm thấy là nó đẹp. Em nghĩ là cứ vui vẻ ngắm nhìn thành quả đi đã. Tại vì lần đầu tiên em cũng quản lý được một cái không gian to như thế này. Thôi, trong là anh chúc em may mắn. Cảm ơn anh. Đừng có buồn, đừng có buồn. Thôi, về, dạo về. Đẹp quá. Ôi, sao có thể là đẹp như vậy á? Thân tặng chị Sĩ Thanh. Ôi, cực kỳ lớn cái ghế này luôn. Thôi, dễ chịu quá. Wow, nguyên một cái bản đồ ở đây. Wow, trời, đẹp quá, đẹp quá luôn á. Cô nàng thành thị. Trời, mọi người làm Thanh rất là cảm động luôn á. Thanh không ngờ là mình có thể có nguyên một cái chỗ làm việc hết sức là đẹp như vậy. Thanh cực kỳ thích cái chỗ này. Không còn gì bằng, không còn lời nói nào bằng nữa. Đẹp quá, thích quá. Bây giờ mình muốn nhào vô trong phòng này làm việc ngay lập tức và ở ngay lập tức. Thanh sẽ chấm điểm cho Quang Minh ngay lúc này. Khi Ly mới bước vào phòng, điều ngạc nhiên nhất của Ly là những bức hình mà Ly đã thích nhất. Wow, rất là đẹp. Phối cảnh, góc, anh thích cái sự riêng tư rất đẹp. Sắp xếp cá nhân, màu sắc, đèn, wow, rất ngăn nắp, rất có không gian. Wow. Ly cảm ơn Hoài Anh rất nhiều, rất là đặc biệt như khúc này. Những bạn có thể, một cái team của Ly có thể ngồi và làm việc và thấy không gian rất đẹp, thoải mái. Bạn Hoài Anh đã làm và hiểu Ly sâu về Ly hơn khi những chi tiết rất là nhỏ, ví dụ như những cái đèn, những cái cây có cảm giác gần gũi hơn, như một cái môi trường mình làm việc thật sự hài lòng, hơn cả hài lòng. Rồi, đây là cái góc làm việc của Thắng. Tổng thể chung thì là Thắng hài lòng về cái cách bố trí. Nói chung là về màu sắc ý tưởng thì đối với Thắng là như vậy là đạt yêu cầu. Cảm giác là thoải mái ở cái khu vực là làm việc mở ở đầu kia. Chỉ có một điểm nhỏ là các bạn bố trí các thiết bị nghe nhạc ở đây nó không hợp lý lắm. Một số những cái cây xanh thì nó cũng tạo ra cho một cái căn phòng nó có một cái sức sống, và cũng như là cái màu sắc và ánh sáng thì rất đẹp. Đúng như anh nhận xét thì có lẽ là không nên làm cái ở chỗ này trước một cái bàn làm việc nha. Thứ hai nữa rằng là để tạo ra một cái cánh cửa để có thể là làm cho người ta có cảm giác là ở bên này người ta có một cảm giác rộng hơn, mở ra. Đây cũng là một cái ý tưởng hay, cute. Bàn làm việc á thì có thể là nó hơi bị cao,
Lắm khi mà có thể tận dụng làm một quầy bar thì đúng được. rồi, ý tưởng của bạn Nhã Uyên là như vậy đấy. Ok, vậy là tôi đã đọc đúng ý tưởng đó. Ok, thì cái nhưng mà cái phải nói là cái ý tưởng xuất sắc nhất là một cái ý tưởng là có một cái cây mọc trên bàn, và các bạn đã nghĩ được ra cái đó để mà thiết kế ra cái bàn đó. Đó là một cái ý tưởng tuyệt vời. Thì em cũng thích cái cây phía bên kia, đó là một cái góc em thích nhất. Cái thứ hai là cái mảng tường này em cũng thích, thì bạn đặt một cái nguồn sáng phía sau và nó tạo ra một cái ảo giác là có một cái dạng bóng đổ nó tán những cái lá cây ra. Tại cái lá bồ đề đó bạn lý giải nó giống như một cái ánh sáng của trí tuệ, cho nên là nó có một cái độ lan tỏa ra ngay phía sau lưng của khu vực mình làm việc, thì bạn nghĩ là nó cần thiết dành cho anh Thắng. Cái quan điểm của Thắng khi Trinh nói với là Nhã Uyên á, là Thắng cũng thích về thiền. Thành ra là những cái ý tưởng của bạn Nhã Uyên như vậy đối với Thắng cũng rất là hay. Và các bạn đó cũng có hỏi màng của Thắng là bằng gì, thì Thắng có nói là màng Thắng là bằng thủy, thành ra có thể các bạn thiết kế theo cái hướng là mộc. Chúc anh Thắng có một cái phòng làm việc vui vẻ, và anh sẽ có đầy những cái tràn ngập ý tưởng của anh ở trong cái căn phòng này nhá. Tuần này, thí sinh chiến thắng sẽ giành được chiếc vé chính thức đầu tiên để bước vào vòng chung kết. Hai thí sinh còn lại sẽ phải tham gia vòng đấu loại trực tiếp trong tuần sau để tranh chiếc vé thứ hai. Tiêu chí đánh giá thiết kế của các thí sinh trong tuần này sẽ dựa trên điểm số của khách mời và phần quyết định quan trọng cuối cùng của ban giám khảo. Chào mừng các bạn đến với Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ The Apartment Việt Nam 2016. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, đó chính là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Ngày hôm nay, bên cạnh hai giám khảo Hoàng Khải và Hữu Vinh, có một sự xuất hiện của một vị giám khảo khách mời rất đặc biệt. Xin được giới thiệu ông Phạm Quốc Thắng, Phó Tổng Giám đốc của Công ty Cổ phần Tôn Đông Á. Hội đồng thẩm định thiết kế chương trình Căn hộ trong mơ bắt đầu. Với một thử thách hôm nay là thiết kế một không gian làm việc sáng tạo cho 3 vị khách hàng khó tính. Ngay bây giờ chúng ta sẽ đến để xem những cái sản phẩm thiết kế của các bạn như thế nào nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu đi vào cái thiết kế của Nhã Uyên. Thiết kế của Nhã Uyên về màu sắc, anh Hoàng Khải rất thích, nhã nhặn và nó có một cái sự sáng tạo, không phải là dễ để mà có thể thiết kế ra được một cái cây để trên một cái bàn đó, và cái cây nó mọc ra từ ở trên cái mặt bàn và nó là một cây sống. Và cái thứ hai nữa rằng là bạn đã dùng ra một số những cái cánh cửa để tạo cho người ta có một cái cảm giác là lúc đó người ta sẽ có mở một cái cửa để sang một cái phòng khác, làm cho cái phòng nó trở nên rộng rãi hơn trong trí tưởng tượng. Thì đầu tiên anh phải cảm ơn Nhã Uyên đã thiết kế cái căn phòng. Nói chung là những cái quan điểm của anh đưa ra với Nhã Uyên, ví dụ như là quan điểm về thiền hoặc là những cái góc nhỏ về gia đình, thì gần như là Nhã Uyên đã truyền tải hết trong cái căn phòng. Chỉ có một cái lỗi nhỏ, đó là em bố trí cái hệ thống âm thanh để nghe nhạc thì nó không phù hợp trước cái bàn làm việc. Tôi có một số cái chia sẻ với bạn Nhã Uyên như sau. Bạn tạo ra được 3 không gian. Thứ nhất là không gian làm việc chung, thứ hai là không gian thư giãn, tiếp khách, và không gian thứ ba chính là vị trí làm việc chính của anh Quốc Thắng. Ở đây 3 không gian được chuyển tải khá mềm mại và nó có một cái sự kết nối liên tục với nhau. Tôi thích những cái điều gì trong căn phòng của bạn là tôi thích cái khu vực bàn làm việc ở phía sau tường là một cái tác phẩm bằng kim loại, hình lá bồ đề, và các bạn vẽ thêm một số cái hình ảnh tạo ra một cái ánh sáng lan tỏa, và tôi nghĩ đó là một không gian rất đắt, nó có một giá trị nghệ thuật ở trong cái căn phòng của bạn. Đối với cái mảng tường gỗ, thật sự tôi đã cảnh báo bạn là chúng ta không nên quá sử dụng những cái chất liệu này, và bạn theo đuổi thì tôi nghĩ cũng ổn thôi. Nhưng trong cái điều kiện thực tế là cái mảng tường gỗ này sẽ phải xử lý rất là nhiều thì may ra mới có thể đáp ứng được cho anh Quốc Thắng sử dụng lâu dài. Chúng ta sẽ bắt đầu đi sang đến thiết kế của Hoài Anh. Sáng hôm nay khi ba anh vào cái phòng mà em thiết kế đó, thì không riêng gì anh mà cả ba người đều có một cái ấn tượng, đó là cái tông màu. Thì nói chung là em chọn cái tông màu đen trắng cho nên nó rất là nổi bật.
Thứ hai thì anh thấy là cái ghế mà gọi là nghỉ ở cái khu studio đó thì anh thấy nó rối quá, nó nhiều quá. Tôi không thể chịu đựng được cái góc sắp đặt này. Ngoài một cái ghế relax, bạn đặt thêm một cái bình, đặt thêm một cái cây bên cạnh, đặt thêm một cái đèn dù, rồi đặt thêm một số cái bức tranh, trải cái thảm rối loạn, đặt thêm 3 cái ghế xốp. Bạn quăng vào như thế, tôi có cảm giác là tôi thở không được. Nếu mà relax tôi không thể nào thư giãn được. Cái này không khác gì cái nhà kho ha. Với tư cách cá nhân của anh Khải, các em đã thiết kế ra một cái phòng làm việc tuyệt vời. Những cái khu bàn làm việc của em nó thực sự là một cái bàn làm việc để dành cho một nhà nhiếp ảnh. Cái sofa của em đặt cũng đúng về những cái ở quay lưng vô tường thì nó sẽ tạo ra được cái không gian về lưu thông của em rất là thoáng trong cái căn phòng như vậy. Ngay cả hai cái bình hoa mà em trồng cây, em cũng làm ra một cái vân đen trắng. Ghế của em để vân đen trắng, cái bàn của em trắng, tường đen trắng, sofa màu đen, thảm đen trắng. Phải nói là rất xuất sắc. Nó chỉ thiếu một chút về cái nó gọi là cái tính an toàn của em thì nó hơi cao, mà nó chưa có một cái thực sự là đột phá về cái tư tưởng về thiết kế. Đối với tôi, khi tôi bước vào căn phòng trong quá trình Hoài Anh đang làm việc cùng với Trung Nghĩa, và tôi nói nếu trong một cái căn phòng nó dài đến như thế này mà em không phân tách từng cái không gian ra thì nó sẽ trôi tuột hết. Vậy thì khi em chia tách được cái không gian, nó đã tạo ra được một cái hiệu ứng về thị giác rất là tốt. Nhưng có những điều tôi không thích trong cái thiết kế của Hoài Anh. Thứ nhất là cái vị trí mà cái khu vực, cái box màu đen đó nằm ở cuối con đường đó, được một cái khối màu rất là ấn tượng. Thì lẽ ra ở bên trong đó bạn sẽ phải xử lý nó tốt hơn. Bạn sẽ phải chinh phục luôn mọi người về cái góc đó phải là cái góc đẹp nhất, đặc biệt nhất. Vậy thì khi tôi bước vào đó, ngay lúc tôi bước vào đang chuẩn bị các bạn hoàn tất thì các bạn đang có những cái dòng chữ rất là khủng khiếp và tôi bắt các bạn sẽ phải xóa ngay. Và khi xóa ngay thì cuối cùng Hoài Anh mới chữa cháy bằng cách là đưa một cái dấu chấm hỏi vào. Thật sự dấu chấm hỏi tôi cũng không vừa ý. Và tới khi cái mảng tường đó bạn bắt đầu bạn viết vẽ một số cái chữ gì lên thì tôi cũng không đồng tình về những cái chữ này. Tôi nghĩ giá chi mà cái mảng tường này nó phải có một cái điểm nhấn bằng một cái hình vẽ, một câu nói, một cái nghệ thuật typography hoặc một bức tranh nào thật là đẹp thì nó sẽ quật ngã tôi ngay. Vậy thì cái gam màu trắng đen là một gam màu rất hiệu quả để tạo ra được một cá tính và em đã sử dụng được cái gam màu rất phù hợp với cái căn phòng này. Nhưng nó đang thiếu những điểm nhấn, thiếu một độ đặc sắc hay thiếu một cái chất riêng biệt mà nhìn vào đây có thể lẫn với bất kỳ một nhà nhiếp ảnh gia nào. Em đang chọn một cái con đường đi nó quá sức là an toàn. Đó là một cái lời khuyên, một lời động viên mà cũng là cảnh báo đối với Hoài Anh về việc này. Bây giờ chúng ta sẽ sang đội Quang Minh. Quang Minh có quá nhiều ý tưởng, vừa kết hợp phòng làm việc, vừa kết hợp phòng ngủ, nâng cái sàn lên. Quang Minh có quá nhiều ý tưởng để làm cho một cái bức màn cửa ngăn cách. Quang Minh có quá nhiều ý tưởng để làm cho một cái màu xanh tuyệt đẹp, một cái bản đồ. Và Quang Minh có quá nhiều ý tưởng hay là hết ý tưởng để cuối cùng vẫn lại có một cái khăn nằm vất vẻo ở trên cái sofa. Và Quang Minh còn có ý tưởng gì nữa không? Dạ, em còn nhiều lắm. Để được phép mà làm nữa thì Quang Minh sẽ làm được một cái gì nữa? Dạ, em muốn làm luôn cả khoảng sân vườn ở ngoài. Quang Minh có nghĩ rằng là có một đến lúc nào đó Quang Minh sẽ bảo rằng là chủ đầu tư người ta thuê em xong người ta bảo làm tôi làm việc nhiều năm xong Quang Minh để cái sọt rác ở giữa xong Quang Minh vứt những cái giấy vào không? Tại sao không? Dạ, em có để kế bên cái ghế một cái sọt rác màu đen. Anh có nhìn thấy điều đó. Cho nên là anh Khải muốn là để cho Quang Minh nói lên điều đó. Anh Khải rất là hài lòng với cái sọt rác để chỗ đó được. Như vậy là Quang Minh có đến 15 ý tưởng mà theo anh Khải nói là một ý tưởng tuyệt vời của những kẻ thiết kế tệ bạc. Thật là thất vọng. Không có cái gì để nói nữa cả. Quá tồi, quá tệ. Nó tệ một cách lạ lùng luôn à. Nó không còn một cái gì nữa gọi là một cái sáng tạo, không còn một cái gì nó gọi là thiết kế. Nhiều lời cho anh Hữu Vinh. Tôi có một lời khen dành cho em là em là một người có rất nhiều ý tưởng trong thiết kế của mình. Vậy thì em là một người dồi dào năng lượng.
em có thể đưa rất nhiều thứ, em có thể mang rất nhiều thứ. Và trong tuần này tôi nghĩ Quang Minh đã trở thành người có ý tưởng nhiều nhất trong 3 cái thiết kế. Và em cũng trở thành một người có một cái thiết kế tệ nhất trong cái tuần này. Tôi không thể đồng tình với cách làm việc này. Tại sao cái trần nó thấp như vậy? Phải nâng cái sàn cho nó lên cao. Nâng cái sàn lên trên cao rồi tại sao phải treo một cái đèn để tạo một cái ức chế cho cái người nằm ngủ ở bên dưới? Ngoài một cái đèn đè ở bên trên mình trong lúc mình ngủ thì nó còn có thêm một cái ghế relax. Mà cái ghế đó rồi cái khối tích của nó đã chiếm hết cái khoảng không gian rồi. Mà nếu tôi ngồi vào trong cái ghế đó, tôi thấy được điều gì? Tôi úp ở trong cái gối đó và nhìn thấy một cái góc mở là cái ngay đầu giường thôi. Không có tầm nhìn, vậy thì mình sẽ thư giãn được điều gì? Bên cạnh đó, may là tôi đi đến trong lúc em quá trình em hoàn thiện thì em đang hoàn thiện cái mảng tường ngăn bằng những cái cọng dây đan đó. Mà may tôi kêu em phải cắt bớt một nửa đi, còn nếu không em sẽ giăng luôn một cái lưới, một cái bẫy lưới để cột cái cô diễn viên, cái cô ca sĩ đó ở trong một cái vòng vây, một cái vòng vây giam hãm trong cái ngôi nhà của mình mà không thoát được. Em là một người dồi dào ý tưởng, nhưng em không biết tiết chế để mình chọn cái gì trở thành cái chủ đạo, cái gì nó sẽ phải buông rơi đi. Và cùng với cái quan điểm của anh Khải chia sẻ, nào là bản đồ lặp lại, nào là gam màu xanh lặp lại. Và khi tôi trao đổi với Quang Minh còn nói là dựa thừa thắng xong lên từ cái tinh thần của tuần trước em làm về chiết trung mà em có thể làm cho tôi với anh Khải xúc động đó. Vậy thì cái điều này em có nghĩ rằng một xúc động nó chỉ đến, thậm chí nó chỉ đến một lần trong đời thôi? Thật sự rằng khi mà nhận cái thiết kế này, và chính bản thân em là một người như mọi người nhận xét là người cực kỳ tham lam, cực kỳ là nói chung là rất là ham muốn mọi thứ. Và em nhìn được ở điều đó là ở chính bản thân chị Sĩ Thanh. Em muốn đem thật sự mọi thứ vào đó. Và em thật sự tham lam từ cái đèn lông, bất chấp em muốn làm điều đó. Nên em chấp nhận sự tham lam, nhưng mà em rất muốn làm cái việc đó cho Sĩ Thanh. Em có biết là như thế nào là một nhà thiết kế giỏi không? Em có biết như thế nào là một nhà thiết kế xuất sắc không? Dạ, em hiểu. Và em biết như thế nào là một nhà thiết kế tài năng không? Em thì miêu tả cho anh Khải 3 cái đó thế nào? Một nhà thiết kế giỏi là phải có nhiều ý tưởng. Ok. Một nhà thiết kế xuất sắc thì phải biết tiết chế điều đó. Tài năng thì là có rất nhiều ý tưởng trong đó. Một nhà thiết kế tài năng là thay đổi cả định hướng, xu hướng của xã hội. Thì có nghĩa là cái chủ đầu tư của em á, là em thay đổi luôn cả xu hướng của người ta, thay đổi cách nhìn của người ta. Và cái định hướng đó nó phải làm cho người ta ngạc nhiên hết, từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Cho nên rằng là không nên là thiết kế để phù hợp, để đúng cái sở thích của người chủ đầu tư và khách hàng đó. Các em sẽ không bao giờ trở nên một nhà thiết kế giỏi, chứ đừng nói đến xuất sắc và tài năng nữa. Và em cũng rất chân thành khi mà làm mọi thứ. Thật sự là em vẫn mãn nguyện với những gì mình làm được. Và nếu như anh Khải nói em không thật sự giỏi, em vẫn chấp nhận nếu như em đã làm được những việc em thích. Cái việc mà em thích làm thì một người không phải thiết kế vẫn có thể làm được mà. Và ở trên bàn đây có 3 bảng điểm của 3 người chủ đầu tư cho 3 căn phòng của các bạn. Xin mời các bạn bước chân lên đây. Rồi, xin mời các bạn cầm về lại vị trí và các bạn có thể mở ra và đọc luôn cái điểm số của người chủ đầu tư đánh giá đối với thiết kế của mình. Đầu tiên xin mời Hoài Anh. Em nhận được 10 điểm từ anh Linh Nguyễn ạ. Chúc mừng Hoài Anh. Xin mời Quang Minh. Em nhận được quá trời chữ luôn. Rồi, xin mời Quang Minh đọc lên. Em ơi, em muốn chị sống sao? Chị muốn dọn về ở ngay và luôn, đẹp lộng lẫy, hoành tráng quá. Em được 10 điểm. Tôi nghĩ đó là một cái sự động viên rất là cần thiết giữa những sóng gió mà ban giám khảo đã gây cho Quang Minh từ nãy đến giờ. Và cuối cùng là Nhã Uyên. Người chủ đầu tư đó cũng chính là anh Quốc Thắng đứng ở đây. Dạ, em được 9,5 điểm, ấn tượng. Vậy thì xin mời các bạn bước chân lên phía trước. Ba bạn trong tuần lễ này có được sự trợ giúp của 3 thí sinh quay trở lại, mà tôi nghĩ 3 thí sinh đó đã có một cái sự nỗ lực rất lớn để làm sao hỗ trợ cho các bạn làm tốt những thử thách trong tuần này. Và tôi xin được trao chiếc chìa khóa vàng dành cho một người thể hiện rõ được một sự quyết tâm của mình, dám mạnh dạn
để làm nhiều điều và chấp nhận những điều mình làm có thể dẫn đến một kết quả không tốt. Chấp nhận thử thách có nghĩa là có một chút liều lĩnh, và người đó có đủ một sự quyết đoán, và cái thẩm mỹ của người đó đủ để cho chúng tôi có một niềm tin rằng người đó sẽ tiếp tục thể hiện cái thẩm mỹ tốt. Vậy thì tôi xin được trao cái chìa khóa vàng này dành cho Nhã Uyên. Mọi thứ nó vỡ òa và Uyên, mọi cái công sức của mình đổ ra đạt được một cái kết quả gì đó, và bây giờ Uyên vui mà trong đầu Uyên cũng không biết là nói như thế nào nữa. Xin chúc mừng Nhã Uyên đã giành được chiếc vé đầu tiên vào vòng chung kết. Vậy là tuần sau sẽ là cuộc chiến giữa Quang Minh và Hoài Anh để giành lấy suất thứ 2 bước vào vòng chung cuộc. Chúc hai bạn may mắn. Thật sự là nếu như mà chọn một người để làm đối thủ của Uyên thì Uyên đánh giá cao Minh hơn. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ chấm dứt. Tao đánh như siêu nhân. Em xin xài thêm 5 phút. Anh còn 5 phút quà tặng. Trời ơi, cứu tôi với, trời ơi. Em mơ mộng cái kiểu gì để chăng nữa, và cuối cùng trong cái tiêu chí của cuộc thi của chúng ta và những tiêu chí về thiết kế em sẽ phải đáp ứng đủ. Em sẽ phải mạnh mẽ lên. Đón xem tập 13 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 27 tháng 11 năm 2016 trên kênh HTV7. Hai đứa lùi lại. Chờ.